miền Nam của Trung Quốc. 네, 강의 앉아서 진행하겠습니다. Thầy sẽ xin phép ngồi giảng. 네, 오늘 3시간 강의와 내일 6시간 강의가 할 거고요. Hôm nay thầy sẽ dạy tổng là 3 tiết, 3 tiếng buổi chiều hôm nay và ngày mai là 6 tiếng ngày mai nữa. 네, 유닛 오퍼레이션 프로시저 그리고 스타트 셧다운 프로시저 그리고 에머전시 오퍼레이션. Thầy sẽ dạy vào 3 môn năm nay và ngày mai. Hôm nay mình sẽ học đến môn unit operation và simulation. 네, 이 세 과목을 9시간 할 건데요. 3 cái tiết thì thầy sẽ dạy tổng là 9 tiếng ạ. 네, 시간은 한 과목에 3시간 하는 건 아니고 분량을 보면서 적절히 조절해서 하도록 하겠습니다. Từ chiều nay đến ngày mai thì tùy từng cái môn học ấy, xem môn nào cần kéo dài thì kéo dài, và tổng 3 môn thầy dạy trong 9 tiếng, nhưng mà mỗi môn 3 tiếng thì sẽ tùy theo thời gian của từng môn sẽ điều chỉnh theo. 예, 먼저 제 소개 먼저 하겠습니다. Thầy sẽ giới thiệu qua một chút về hồ sơ của thầy. 예, 저는 1995년에 이제 한국전력 텍코에 입사했고요. Thầy bắt đầu vào làm việc ở công ty điện ở Hàn Quốc và là Kepco từ năm 1995. 예, 그 뒤에는 2002년에 한국남부발전으로 본사가 되었고요. Sau đấy thì từ năm 2002 thì được chuyển sang làm ở công ty phát điện miền Nam. 예, 그 뒤에는 한국남부발전의 여러 지사와 본사에서 근무를 하였습니다. Sau đấy thì thầy có làm việc khá là nhiều ở trụ sở chính của Costco là công ty phát điện miền Nam ấy, cũng như là một vài những cái trụ sở nhỏ. 예, 주요 경력은 석탄화력 발전소, 복합화력 발전소의 운영과 정비, Thì chủ yếu của thầy là thầy có kinh nghiệm liên quan đến vận hành cũng như là bảo trì các nhà máy phát điện than. 예, 그리고 해외사업소에서의 발전소 운영 정비, Thầy cũng có làm việc cũng như là vận hành nhà máy ở nước ngoài. 예, 그리고 풍력발전 사업 개발, Thầy cũng có làm công việc liên quan đến phát điện gió nữa. 예, 그리고 본사에서는 전기관리 시스템 개발을 포함한 IT 쪽 업무를 담당하였습니다. Thầy khi mà làm việc ở trụ sở chính thì thầy cũng có làm trưởng bộ phận an ninh, rồi trưởng bộ phận liên quan đến AI nữa. 예, 현재는 지금 남부발전의 지사인 레포 그린에너지의 발전운영 본부장을 맡고 있습니다. Thầy đang là trưởng phần công ty Kepco Green Energy là thuộc phát điện miền Nam của Hàn Quốc. 네, 다른 내용은 생각해 보겠습니다. Theo phần trang tiếp theo. 네, 그다음 이제 제 소개를 했으니까 여러분들 사항을 좀 여쭤보겠습니다. Cái phần tiếp theo là cái phần mà vừa rồi thầy đã giới thiệu về thầy rồi, thì thầy cũng muốn biết một chút về những thông tin về các người đang có học trong cái buổi đào tạo hôm nay ạ. 네, 오늘 18명 참석했네요. Hôm nay là có 18 người tham gia. 네, 손좀 들으시고 기대 됩니다. Dạ, bên mình ai về cơ khí ạ? 네, 전공 분야 말씀드립니다. Ai về mảng cơ khí ạ? Thì giơ tay giúp thầy ạ. Thì để biết thông tin các học chuyên. Cơ khí ạ? Không có ai về cơ khí ạ? Không sẽ. 좀 전공이 다 어떤 전공인가요? Đến mình là về cái gì ạ? Vậy gì ạ? Có cái bên bảo dưỡng với cả operation thôi đúng không ạ? Operation이랑 보수가 자, 그러면 두 번째 워크 익스피리언스 여쭤볼게요. thì thầy sẽ hỏi một chút về kinh nghiệm làm việc ạ. 그럼 현재까지 경력 중에 저 볼라 터빈 쪽에 오퍼레이션을 한 경력이 10년 이상인 분들 정도 Kinh nghiệm vận hành ví dụ boiler hoặc là tua bin của mình trên 10 năm, có ai trên 10 năm không ạ? Dạ. Có ai 10 năm? Đấy, vì không 한 명이 5년 이상. ai trên 5 năm ạ? Trung ương. 6년? Có ai đấy? 5 năm có 2 người ạ? 그러면 2년에서 5년 사이. Từ 2 năm thì đến 5 năm ạ? 없어요? 2년 이하. Dưới 2 năm ạ? Bên mới á.
Năm nào 세 명? mình là team mới 6 rồi. Là 3 người ạ. Em thấy có 3 người sẽ đây. 그러면 처음 이제 운전을 한 군데 본 적이 없는 나머지겠네요. Thì những người còn lại về vận hành là chưa vận hành bao giờ đúng không? Là một. 6명? 근데 여기 다 운전은 아니라. 그러니까 지금 6명이니까 네. 그냥 Thì 2명이고. tính tổng lại là còn 12 người chưa vận hành bao giờ. 그러면 메인터넌스 쪽 전문에 Về bảo trì ạ. 10년 이상 Kinh nghiệm bảo trì liên quan đến nhà máy phát điện trên 10 năm ạ. 오퍼레이션 포함인데요. 오퍼레이션 포함. 없어요? Hôm nay chỉ có vận hành thôi chị ạ. Hả? Hôm nay chỉ có vận hành đi học thôi ạ. 오늘 오퍼레이션밖에 없대요. 오수. Này mình sẽ đồng hành. 네. Hôm nay không có ai bên bảo trì ở nữa. Sáng có một anh mà anh hôm nay chiều nghỉ. 없어요. 우리 다 오퍼레이션. 오퍼레이션 근데 12명은 네. 오퍼레이션 아니라고 했잖아요. 아, 오퍼레이션 경험이 없다는 얘기예요. 그러니까 오퍼레이션 경험이 있으면 정비를 했든지 유사한 다른 플랜트에 있든지 그런 걸 했을 건데 아예 모르는 건가요? Thế thì nghĩa là mình đang là toàn bộ bên vận hành đúng không ạ? Thì thầy vừa hỏi là kinh nghiệm mới tinh là 12 người là mới tinh cho vận hành bao giờ? Thì trước khi mà mọi người làm ở nhà máy điện này thì mọi người làm mảng gì? Ví dụ có làm bảo trì hay không, hay là mình làm một cái nhà máy phát điện khác hoặc mình làm lĩnh vực khác? Chỉ là ngoài lo mạnh có còn điện nữa. 아, 이게 보일러랑 터빈은 아니고 그 전기 쪽에 사람이 있어요. 몇 명이나 되죠? Thế thì về điện nhỉ? Kinh nghiệm mọi người làm mảng điện. Điện trên 10 năm ạ. Trên 5 năm nhỉ? Một tên qua con phố qua 4년 이상 Có trên 5 năm có ai ạ? 40 4 người ạ? Một. Một người, 1명. 5년 이상. 5년 이상 하면 Từ 2 năm đến 5 năm vậy ạ? Đây có thể 2 năm. Đấy, mình sao tạo Thế thì từ 2 năm đổ xuống ạ? nhiều Toàn là new hết ạ? 대부분 다 경험 없어요. 그러면 뭐 그러면 다음에 이번에 이제 강의할 때 강의 자료를 만들 때 참고한 부분들이 제가 설명을 드릴게요. Thì trong cái thầy sẽ giới thiệu qua một vài cái tài liệu tham khảo riêng mà thầy có cho một cái bài dạy bài 보셨는지 모르겠는데 보일러 쪽에 오퍼레이션 메인터넌스 매뉴얼이 có cái phần menu hướng dẫn liên quan đến vận hành ạ. Mọi người đã nhìn thấy cái này bao giờ chưa? Cái menu này là gì? 본 적이 없어요. 본 적이 없어요. 메뉴. 아까 그 메뉴에 다시 cho. Nói mình mà. Của nhà máy menu는 màu trắng đó. Chị ơi chị cứ gửi đi chị ạ. Chị cứ gửi cái đi. đấy chứ có Cái này của thầy á. Dạ. Sau thì lấy của thầy đó. 이거 여기서 받아 놓은 자료예요? 제가 받은 거예요. thầy nhận được từ của bên Hyundai á. Lần Hyundai chưa gửi cho mình cái này bao giờ? Vốn chưa gửi. 근데가 아마 이분들은 시운전 안 하는 거 같아요. 운전을 해야 되잖아요. 근데 지금 시운전 안 하는 상태예요. 이분들 다 새로운 분들이잖아요. 그럼 이제 공부를 시작하고 이제 공부하는 어쨌든 자료는 설명을 할게요. 데이터 있어요. 과 그 다음에 이거는 이제 DCS랑 이제 비용 쪽에 비용 절차 để giới thiệu qua một chút về cái bảng cái menu ở bên Hyundai của
có nếu cái đầu tiên nó chưa có. Web boiler nó có, cái này nó có overload. overload는 있고 boiler는 없대요. 자, 이건 있고 boiler는 không có, cái overload này là có rồi đúng không? 한번 물어볼 거예요. 설명해주고 그 다음에는 그래픽. graphic 아, 그래픽. này, cái bảng graphic này có rồi. 이건 봤을 거예요. 봤을 거고. 그 다음에 로직. logic mình thấy rồi. logic để phát tiền. 루프. đấy rồi. 이것도 봤을 거예요. Có. Đây là phát tiền. 네. 여기 디지털 로직, 여기 아날로그 로직. Một cái là digital logic, một cái analog. 여기 스팀 터바인 그래픽. Một cái graphic của steam turbine mọi người thấy rồi đúng không? Là những thầy trong bài giảng thầy là thầy lấy toàn bộ những cái dữ liệu ở cái menu này để trong bài giảng. 여기가 보일러 그래픽. Cái này cũng là graphic của boiler. Mọi người đã thấy rồi đúng không ạ? Đặc thù rồi. Không phải vì nó có đâu. Rất thích là cũ. Là cả nó khác. Của nhà bánh như này, bạn làm mới làm thế. Nó phải là nhiều hơn, không có 그 다음에 파이팅 매니저. Cái sơ đồ này mọi người đã từng thấy rồi đúng không ạ? 이건 봤을 거예요. Thấy rồi. 자, 그런 자료들을 가지고 이 강의 자료를 만들었습니다. Thầy lấy những cái dữ liệu từ những cái sơ đồ, từ những cái menu ở bên design để thầy tạo nên cái bài giảng thứ hai đó. 그래서 표에 보면 Đây đó. Chúng ta sẽ hết. Mọi người có file bài giảng này. File bài giảng thầy có mỗi 2 cái trang trên cùng là thầy thêm vào đâu để giới thiệu kinh nghiệm cũng như là để hỏi mình có còn phía sau là ghi hình. 이런 자료를 물어보는 건가요? 아니 페이지가 2개 있으니까 다른 자료인 줄 알았대요. 제가 얘기했어요. 2개 페이지만 추가되고 나머지는 똑같다고. 왜냐면 책에 이 2페이지가 없거든요. 그래서 여러분들이 사전에 이 자료들을 얼마나 많이 알고 있는지 좀 확인하려고 이 표를 만들었고요. Thế là cái bảng vừa rồi thầy chỉ làm ra để trên là mọi người đã nhìn thấy những cái sơ đồ cũng như là mấy cái graphic mà bên đã gửi cho mọi người. 그럼 아마도 PNID 여기 한번 디스크립션 이런 거는 Những cái này mọi người cũng nhìn thấy. 그다음에 리센스 그래프 이거는 대부분 Graphic là một ta thấy rồi. Logic là mọi người đã từng nhìn thấy rồi đúng không ạ? 또 거기는 하나요? Logic là đã từng thấy rồi. 이 정도? Chỉ có mỗi cái đầu tiên là chưa thấy mọi người thấy đúng không ạ? Cái thứ ba. Mà nó chính. Cái boiler này nó có quá, cái băng đấy. 싱글라인 드로잉은 맞나요? Thầy chỉ cần. Singular drawing là mọi người đã thấy bao giờ chưa ạ? Dạ. Rồi. Đúng rồi. Thầy thấy cho xem. Rồi. Bản vẽ hồ sơ ấy, cái singular cái này là thấy mọi người thấy bao giờ chưa? Rồi. Phạt tiền. 그다음에 이해하는 부분은 어느 정도 이해를 할까요? Thầy muốn biết là mọi người đã hiểu những cái bảng vẽ đấy, mọi người có hiểu rõ chưa? Mọi người đã từng học về những bảng vẽ đấy rồi đúng không ạ? Thầy phạt 이해하는 거. 여러분들이 오퍼레이션을 하기 위해서는 기본적으로 PNID 그리고 싱글라인, Cái này DCS của 그래픽, PNID là mọi người đã hiểu rồi đúng không ạ? Rồi những cái bảng vẽ singular hoặc vẽ một đường này, rồi graphic này, rồi logic là những ai vận hành là đều đã hiểu 이런 rõ 거는 rồi đúng 이해를 không ạ? 해야 되고 fully understand 하면 훨씬 더 좋습니다. Nếu mà hiểu chính xác thì sẽ tốt hơn. 네, 그래서 3일 동안 교육할 내용은 이 아니 시스템 운전에서부터 기동 연기까지 전체적으로 쭉
지나갈 텐데 그 하는 과정 중에 저는 도면도 볼 것이고 그래픽도 볼 것이고 로직도 볼 것입니다. Thì trong mình sẽ học toàn bộ từ chiều nay đến ngày mai từ việc vận hành tổ máy rồi dừng và khởi động lại. Nên là mình sẽ học xuyên suốt và mình sẽ có rất là nhiều những cái phần học liên quan đến sơ đồ và liên quan đến graphic. Thì thầy sẽ sử dụng những cái sơ đồ của graphic của nhà máy của mình để sử dụng trong bài giảng. 그래서 첫 번째 유닛 오퍼레이션 프로시저에 대해서 설명을 드리겠습니다. Thì đầu tiên mình sẽ mục đích ngày hôm nay mình sẽ học về tổng quan nhà máy. 그래서 프렌트 옵션, 그다음에 디자인 컨디션, 그리고 매제 기능, 그리고 시스템 유닛 오퍼레이션 프로시저 순서대로 Thì mình sẽ học đầu tiên là về tổng quan nhà máy này, rồi mình học đến điều kiện về thiết kế, rồi đến tổng quan các cái thiết kế chính, rồi sơ đồ hệ thống cũng như là tài liệu kỹ thuật, và cuối cùng là mình sẽ học về quy trình vận hành tổ máy. 설비 구성을 먼저 볼게요. Thì mình sẽ đầu tiên là mình sẽ nhìn về tổng quan của nhà máy, cũng là những cái thiết kế chính ở trong nhà máy ấy. 자, 여러분들이 다 알고 있으리라고 예상이 됩니다. Những cái này thì thầy nghĩ là mọi người cũng đã biết rất là rõ về những cái thiết bị chính trong nhà máy của mình rồi, đúng không ạ? 자, 미분기는 몇 대가 있습니까? 펄프라이즈 몇 대가 있습니까? Mình có cái máy nghiền, có bao nhiêu máy nghiền? 6 6 개. 여기서 맞죠? 6개 있는데 6개 있는데 20%짜리가 6개가 있습니다. Giờ sẽ có 6 cái 20% của VMCI 자, 그러면 120%죠? là nhân lên nó sẽ là 120%. 자, 그러면 펄프라이즈는 한 대가 정지를 해도 100% 가능할까요? Ví dụ như có 6 cái, một cái mà bị dừng thì mình vẫn vận hành 100% đúng không? Đây là cái 가능하다 생각합니다. Mọi người nghĩ là nếu 6 cái nhân lên 20% là 60, 120% đúng không? Mình dừng một cái thì mình có vận hành được 100% không ạ? Nghĩ là được thì tôi thay cũng phải. Bình thường vận hành có 5 cái đó, một cái dự phòng. 자, 가능하지 않다 생각해보세요. Có ai nghĩ là không vận hành 100% không ạ? 뭘까요? 손안 드는 사람은 nên cứ chắc tùy vào cái lượng khám 혹시 안 된다고 생각하는 분 있어요? Dạ. để tùy vào cái chất lượng khám của nó mình được cái cho đi từ hết 그 보통은 콜의 퀄리티에 따라서 뭐 달라집니다. 퀄리티? 일반 컬로 이제 이야기를 해야 되는데 여기서는 Nên là nó mình sẽ phải tính trên là cái chất lượng than tốt, chất lượng than bình thường á. dạ đấy 자, 그냥 ví dụ cho trường hợp là 자, 기본적으로 한 대 또는 두 대까지는 정상 운전 가능합니다. bình thường theo lý thuyết thì dừng một cái hoặc là dừng 2 cái thì mình vẫn vận hành bình thường. 그리고 다른 그 프라이머리 FM, FD팬, AD팬은 모두 다 50%짜리 두 개로 Mình sẽ có một cái đúng không ạ? Cái primary FM sẽ có 2 cái là một cái vận hành 50% và quạt gió cấp 1 đấy. 2 cái 50% và quạt gió công mức cũng là 2 cái 50% và có cái quạt hút khói cũng 2 cái, một cái 50%. 네, 그래서 이 팬들은 50% 기계이기 때문에 한 대를 돌리지 못하면 100%를 운전을 못합니다. Thế nên bởi vì cái quạt này mỗi cái nó chỉ có 2 cái, mỗi cái nó vận hành với năng suất là 50% nên nếu mà dừng một cái thì chắc chắn mình sẽ không vận hành được công suất là 100%. 그리고 오퍼레이터들은 기본적인 이런 값들은 알고 있어야 됩니다. Thì nếu mà ai vận hành, những người vận hành trong nhà máy thì mình sẽ cần phải biết rõ những cái thông tin cơ bản như thế này liên quan đến bộ phận chính của nhà máy. 자, 여기 밸런스드 드래프트라고 하는 의미를 이해하시면 밸런스 마우스 포인트가 Về mouse, 이것도 안 되는데 mouse ạ.
advanced draft라는 의미를 Mọi người có biết cái balance draft là cái gì không? Cân bằng không rõ. giờ bây giờ cân bằng gọi Không là rõ cân bằng. Ai 그 다음에 메인 스팀과 리터 스팀, giờ sẽ có hơi chính với cả hơi tái nhiệt. 온도와 압력, nhiệt độ với cả áp lực ạ. 오퍼레이터는 항상 운전을 하면서 그래픽을 보면서 현재 값이 얼마인지에 대한 그런 감각이 있어요. Khi mà vận hành thì mình sẽ xem cái graph của mình để biết được là mình có đang vận hành nhiệt độ với cả áp suất không. 스팀 온도는 대개 600도 되거든요. Thường là nhiệt độ của hơi sẽ khoảng trên 600 độ. 압력은 차이가 많이 나죠. 메인 스팀은 270. Nhưng mà về áp suất thì bao giờ áp suất ở phần hơi chín nó cũng sẽ cao hơn rất nhiều là áp suất ở phần bí của tái nhiệt. 리터 스팀은 55. Hơi chín thì nó lên đến 276.93 nhưng mà với tái nhiệt thì nó chỉ còn 25.93. 그리고 단위에 대한 부분들을 잘 이해를 해야 되는데 우리가 쓰는 바, 킬로그램, 동일한 단위입니다. Cái về đơn vị tính ba thì mọi người đều biết rồi đúng không ạ? 그리고 매뉴얼에 많이 나오는 단위도 있어. 메가파스칼. Rồi ví dụ có megapascal cái đơn vị mà nó sẽ có nhiều trong menu thì mọi người đều nắm được rồi đúng không? 매뉴얼에 나오는 메인스팀의 압력은 몇 메가파스칼일까요? Mọi người có biết là áp lực định ghi trong menu của mình là bao nhiêu megapascal? 공산하는 Những cái thông tin kỹ thuật này thì thầy nói qua để mình biết là khi vận hành thì sẽ biết. 메가파스칼에서 10을 곱하면 아, 킬로그램입니다. Megapascal thì mình nhân với 10 là sẽ ra được là 3. 이 정도는 다 알고 있는 부분일 것 같아서 간략하게 다른 부분을 설명을 드렸습니다. Cái thông tin về bộ chính này thì thầy thấy là người biết rõ rồi thì thầy sẽ chuyển sang phần còn lại. 그 다음에 발전기 출력은 700메가와트 Đúng 부분입니다. rồi, công suất phát điện của mình sẽ là 701.5 MW. 그리고 터빈은 HP 터빈 하나, IP 터빈 하나, 두 개의 터빈으로 Còn về cấu hình của mình, tua bin thì mình sẽ có một cái tua bin HP là cao áp, một cái tua bin LP là trung áp, với hai cái tua bin là LP là thấp áp. 그 다음에 지금 여기서 다시 보시는 자, 메인 스팀의 압력 한번 다시 한번 보시죠. Mình sẽ nhìn thấy được là áp lực cũng như là nhiệt độ của hơi chính ạ. 자, 보일러 쪽이랑 약간 다르게 없죠. Còn xuống dưới là phía boiler sẽ hơi khác. 네, 보일러보다 터빈이 약간 낮습니다. So với boiler thì tua bin nó thấp hơn một chút. 그런 게 더 연장이 되기 때문이죠. Mình thấy là nó sẽ chênh nhau một chút ạ. 네, 여기 다시 보시면 메인 스팀과 리터 스팀 조건들을 다시 한번 Ở trên 보실게요. đây nó đã có các thông số của hơi chính và hơi tái nhiệt. 그리고 유량 또한 플로레이트. Có flow rate là cái dung lượng thị trường. 네, 플로레이트도 단위를 두 개를 쓰고 있습니다. Và lưu lượng thì nó cũng có hai cách, nó có hai cái đơn vị để tính. 킬로그램 퍼센트 있고 펌프 아워가 있습니다. Và có hai cách tính là một kg trên giây hoặc là tấn trên giờ. 네, 보통은 편리하게 펌프 아워 단위를 많이 쓰죠. Thường là sẽ dùng tấn trên giờ nhiều hơn kg trên giây. 네, 메인 스팀은 1900톤 정도. Thường lưu lượng của hơi chính sẽ là 1.900 một tấn. 리터 스팀은 한 1600톤 정도 된다는 걸 이해하셔야 Lưu 돼요. lượng của bên tái nhiệt thì sẽ là khoảng 1.571 tấn trên giờ. 나머지 부분은 생략할게요. Cái phần còn lại thì mọi người đã có thể xem ở trên bảng thầy. 이건 이제 사이트 플랜 도입니다. 네, 사이트 플랜은 물리적인 기기의 위치인데요. Thì mọi người có thể nhìn thấy nhé. 네, 보일러 빌딩, 터빈 빌딩 이런 부분들이 Nhìn thấy 생각으로 từ cái tòa nhà ví dụ như boiler building này. 나머지 이제 일본어로
오퍼레이션 하시는 분들 중에 중앙교실 근무하지 않고 현장에 근무하시는 분들은 현장 위치를 잘 알아야 됩니다. Đặc biệt là những người vận hành mà không phải là vận hành trên cái tòa nhà chính mà vận hành ngoài hiện trường thì mình sẽ cần phải biết rõ vị trí của từng phần ạ. 네, 다음은 디자인 컨디션입니다. 계속 많이 같은 내용들이 좀 반복을 하고 있습니다. Thì tiếp theo là về design condition thì nó khá là giống những cái phần trước ạ. 우리가 매뉴얼 보다 보면 아도라는 표현을 많이 쓰죠. 그죠? Thì trong nhà máy mình sử dụng cái chữ viết tắt ADO rất là nhiều, có đến output ạ. 레이티드 아웃풋이라는 용어를 쓰고 있습니다. Tiếng Anh của nó bên output viết tắt của nó. 네, 그리고 여기 나오는 654메가는 Mọi người có thể nhìn thấy nét 654.7 MW ạ. 아까 발전기 출력이 700메가 정도라고 이야기했는데요. Vừa nãy thì mình có nói đến công suất phát điện của nhà máy của mình là 700V, đúng không ạ? 네, 이거는 좀 네트로 손해 전력을 제외하고 실제로 충전하는 양을 이야기합니다. Còn 654.7 MW là cái lượng điện mà thực tế mình bán ra được trừ cái phần tổn thất ạ. 네, 그리고 이거는 전격 출력. Còn phần 따로 레이티드는 전격 출력입니다. phần output ạ. 그다음에 여기 보시면 이제 좀 다른 내용이 나와서 보일러 맥시멈 컨티뉴어스 레이쇼 BMCR. Rồi sẽ có bên cạnh là sẽ có công suất riêng của tối đa của nó là cái BMCI, tắt của BMCI. 네, 이런 이제 매뉴얼에서는 주로 하드와 BMCR이라는 표현을 많이 씁니다. Ở trong menu thì nó sẽ có rất thường là biểu hiện thường BMCI. 네, 그래서 이제 알로보다는 BMCR이 조금 더 큰 개념입니다. Còn cái念BMCI thì nó sẽ rộng hơn là khái niệm RO ạ. 네, 여기 보시면 또 VWO라는 표현이 더 Ở 나옵니다. bên này sẽ có một cái viết tắt của VWO đúng không ạ? 네, 이거는 밸브 와이더 오픈이라는 얘기고요. Đó là valve wide open là cái độ rộng mở rộng của van ạ. 이거는 스팀 터빈에서 밸브가 풀 오픈된 상태에서의 출력을 이야기합니다. Thì nó sẽ là cái công suất phát ra khi mà mình mở 100% van ở steam turbine. 네, 그래서 BMCR이라는 의미는 슈프리터 스팀 플로우가 밸브 와이드 오픈 상태에서보다 102% 정도 되는 경우를 이야기합니다. Thì nó sẽ BMCI là sẽ là khái niệm nó lưu lượng hơi tại BMCI nó sẽ bằng 102% lưu lượng để giảm tại VWO. 네, 이런 기본적인 사항들을 이해하고 넘어가셔야 되고요. Mọi người sẽ nhìn và hiểu qua cái khái niệm cơ bản như này. 네, 그리고 최저부와 미니멈 요구는 Bên dưới sẽ là tải tối thiểu. 오일을 사용해서 운전했을 때 40% 정도까지, Và nếu mà dùng dầu thì nó sẽ nhỏ hơn là 40%. 그 다음에 석탄으로 코울로 운전했을 때는 Khi mà vận hành 40% là 이상. nguyên liệu than ấy là nó có thể lớn hơn hoặc bằng 40%. 자, 그 다음 Dạ. 디자인 Dạ. Chị hỏi này là khi mà vận hành khi nào thì mình sử dụng những cái chế độ đấy, khi nào là VMCR, khi nào là TCC, khi nào mình vận hành VWO rồi đó. Tức là lúc mà vận hành trong nhà máy thì khi nào mình sử dụng những cái chế độ Quay đấy. lại trang trước đúng không? Cứ trốn PCO. Khi nào dùng TCC, khi nào dùng VCA, khi nào thì dùng VWO. VWO mà. Đúng. 언제 TCC 사용하고 언제 BMCI 운영하고 언제는 TCO 사용하고 그거는 운영하는 것을 이야기하는 게 아니고 개념을 이야기하는 것뿐입니다. Đấy đang nói về các khái niệm của những cái từ này. 네. 이제 매뉴얼에 제시될 때 이런 용어들을 사용할 뿐이고 실제 운전할 때는 출력 기준으로 운전합니다. Còn khi mà mình vận hành thì mình sẽ phải vận hành theo cái công suất mà mình mong muốn. Có thể thầy chưa hiểu câu hỏi của em không?
Không, em biết là bình thường là sẽ vận hành tải lấy theo cái tải RO đúng không? Theo cái RO kia đúng không? Nhưng mà khi mà mình muốn vận hành theo cái kiểu TCC hoặc là BMSR thì kiểu khi nào mình sẽ vận hành theo cái đấy. Cái kia là RO là 100% RO là tải 701,5 đúng không? Nghĩa là đúng rồi, tức là RO tức là net của mình sẽ ra là 654 Rồi biết rồi. đúng không? Rồi còn BMSR là nó sẽ cao hơn RO đúng không? 아, 이제 운전할 때 아로로 운전할 때는 수율이 이제 701까지는 올릴 수 있는 거고, 근데 이제 TCC 언제 TCC로 운영할지 아니면 DMCR로 운영하면 더 출력을 더 높일 수 있는지 그렇게 물어보거든요. 그런 개념보다는 R를 설명해서 그래도 654가 100% R를 의미하고 DMCR을 이야기할 때는 그보다 더 높은 출력을 의미할 뿐이라고. 이게 목적이 아니라 이 디자인을 하기 위해서 제시된 조건. 잠깐만요. 이런 스팀과 이런 용도를 사용했을 때 어느 출력이 나온다는 것을 개념적으로 설명하는 내용입니다. Tức là nó là cái khái niệm khi mà em có những cái thông số design như thế kia thì nó sẽ ra được rate output, tức là cái công suất phát ra lớn nhất là được net của nó là được 654,7 MW với những cái điều kiện thông số theo cái thiết kế của nhà máy, thì đấy là khái niệm chứ không phải là cách vận hành. 자, 예를 들면 인수 성능 시험을 할 때, 자, 용광수 온도가 0.6도, 그리고 복수기 진공이 0.005 이런 상태, 그리고 각각 스팀 온도가 이런 상태일 때 출력이 이만큼 나야 된다는 것을 ETC에서 보장하기 위한 조건입니다. Nó là những cái điều kiện đảm bảo, EPC là đảm bảo là khi mà em vận hành những cái điều kiện về ví dụ như là nhiệt độ của nước của Pitwater là 305,5 độ chẳng hạn, cộng với cả nhiệt độ của benzene của hơi chính là 600 độ, cùng với lại flow của nó 530,8 kg trên giây chẳng hạn, vận hành với những cái thông số đúng như thế này thì nó sẽ ra được công suất điện cao nhất là net của nó là 654,7 MW. Thì đấy là điều kiện. 설계의 기준을 이야기하고 밸브 와이드 오픈 이런 것들은 실제로 설비가 이 정도까지 운전이 될 수 있다는 것을 이제 제시하는 부분입니다. Còn các cái điều kiện bên cái DMCI là với cái điều kiện là mình ban open lớn nhất thì nó sẽ lên được công suất cao nhất là như thế nào, thì đấy là những cái điều kiện khi mà mình vận hành thực tế. Còn đây là điều kiện cao nhất khi mà thiết kế, họ thiết kế những thông số này ra thì để mình ra được cái công suất cao nhất là theo thiết kế là sẽ là 654,7 MW. Chị hỏi đây là khi mà vận hành bình thường á là cái van cái van cấp hơi vào tua bin ấy, đúng rồi, cái van Cái gì ở tua bin cơ? cái van cấp hơi đầu vào của tua bin ấy, Van stop valve. van nào control van ấy. Van control đúng không? Nó chỉ mở không 100%, nó chỉ mở khoảng dao động từ 25 đến 40 50% thôi. Từ nó dao động từ còn đấy thôi, nhưng mà ở chế độ mà VWO á thì nó sẽ mở 100%. Thì chị hỏi thầy là trường hợp nào thì nó mở 100% như thế? 보통은 컨트롤 밸브 있잖아. 터빈에서 컨트롤 밸브가 100% 열지 않은 정도에 운영하는데, 그럼 언제 BWO 상태에서 열는지 궁금하다. 그거는 이제 전력 이제 그리드 운전을 우리가 발전소는 한 개만 운전하는 게 아니고 전국의 전력망에 물려서 운전을 합니다. Thường là nhà máy phát điện thì mình sẽ không phải vận hành một cái nhà máy phát điện trên toàn quốc, mà mình vận hành rất là nhiều nhà máy phát điện trên toàn quốc. 네, 그래서 수요와 공급에 맞게 운전이 되는데 Thường là mình sẽ vận hành theo đúng là lượng cung, nghĩa là lượng cầu bao nhiêu thì mình sẽ cung cấp bấy nhiêu. 그게 나타나는 게 주파수로 나타나죠. Thường nó sẽ hiện ra là tần số.
예를 들면 다른 발전소가 500메가와트가 운전이 되다가 정지가 됩니다. ví dụ như nhà máy khác họ đang vận hành là 500 MW sau đó họ dừng điện. 그러면 개통 주파수가 50Hz에서 이하로 떨어지겠죠. Thế thì cái tần số trên tải là được theo rút chậm 500메가 떨어지면. giảm dần. sẽ xuống dưới 500 thôi. 네, 그러면 주파수가 떨어지게 되고 50이에요, 500. 출력은 500메가가 떨어지고 주파수가 몇 주파수는 경우에 따라 다릅니다. thì cái tần số nó sẽ hạ xuống tùy theo từng trường hợp. 그러면 그 주파수를 회복시키기 위해서 같이 돌고 있던 발전기들은 최대 출력을 내게 되어 있습니다. Thế thì lúc đấy để mà tăng tần số trên tải ấy, thì là những cái nhà máy khác ấy, thì sẽ phải phát hiện tăng công suất lên. 네, 보통 그때 그런 밸브 와이드 오픈 같은 현상이 일어납니다. Thường là trong cái trường hợp đấy thì là sẽ vận hành cái hiện tượng là VWO. 요거는 밸브 와이드 오픈은 설비의 능력을 나타내는 겁니다. Thì cái VWO này nó sẽ là chỉ cho cái việc là năng lực của cái van và cái máy đó. 일반적으로 밸브 와이드 오픈을 운전하지는 않습니다. Bình thường là sẽ không vận hành lúc ở cái chế độ VWO này đâu, VWO này. Thường nếu mà vận hành bình thường thì thường là van nó sẽ không mở 100%. Bạn hiểu chưa? Nếu mà khi mà lo mà đổ thán ấy thì nếu mình vẫn thấy được cài được 4% thì có thì tương như xảy ra. Đốt than. Trong thứ hai thì ở đấy đấy để bao nhiêu cũng cài được 4% Cái tải dưới 40% thì đúng có hiện không? tượng như xảy ra. 혹시 거기 미디엄 로드 있잖아요. 네. 콜 밑에 이제 미디엄 로드. 네. 콜 사용했는데 40% 이하인 경우 어떤 문제가 생기는지. 코일로 40% 이하를 운전을 할 수 있냐는 걸 물어보는데 Tức là nếu mà dùng than và hiệu suất là dưới 40% thì có ảnh hưởng gì đúng không? Ý em bảo là sẽ vận hành hiệu suất ở dưới 40%. 가능하지만 추천하지 않습니다. Em bảo cũng có được nhưng mà không khuyên là nên vận hành dưới 40%. 화염이 불안정해서 안정도가 떨어지기 때문에 일반적으로 저부하에서는 그 코일만 운전하지 않습니다. Nếu mà trong trường hợp mình vận hành tải thấp ấy, thì không khuyên là sử dụng than hoàn toàn. 그리고 보일러 제작사에서도 지원하는 기능은 아닙니다. Và thường là ở cái nhà sản xuất bây giờ họ cũng sẽ không khuyên mình dùng than và để dành cho tải thấp. Nhưng mà vì sao mà họ lại khuyến như vậy? Lý do? 왜 그렇게 추천하지 않는지. 제작사 입장에서는 그 보일러 그 파리스에 화염이 안정적이어야지 열 응명이나 이런 것이 생기지 않습니다. 그 선반 스트레스가 보면 Em có biết Summer Stress là gì không? Dạ. 이게 이 석탄 양이 줄어들면은 온도가 높은 온도가 균일하게 유지되는 게 아니고 부분적으로 다른 온도가 나타나요. Tức là nó sẽ bị stress nhiệt, tức là nó sẽ sinh ra những cái vùng, ví dụ là nếu mà em cho than ít vào á, thì nó sẽ không nóng toàn bộ mà nó sẽ có những vùng nóng và vùng 뜨거운 부분이 있고 안 뜨거운 부분 sẽ có những vùng nóng và những vùng nó sẽ không nóng. 그래서 설비가 손상되기 쉬운 Thì nó sẽ 방법이 dễ làm hư hại thiết bị của mình. 제작사는 보통 어느 일정 기간 이상의 운전을 이제 보증하는데 그런 조건에 반하는 Thường là nhà sản xuất họ sẽ yêu cầu là mình sẽ phải đốt nguyên liệu ở một cái lượng cố định, tức là một lượng ổn định. 다음을 보겠습니다. 다음 또 이것도 이제 플랜트 디자인 컨디션인데요. Tiếp theo cũng là điều kiện một phần về điều kiện thiết kế nhà máy ạ. 실제로 이 부분이 어떻게 보면 가장 중요한 부분이라고 볼 수 있습니다. Cái phần này cũng là một trong những phần rất là quan trọng. 우리가 석탄 화력을 운전하는데 30년 동안 몇 번이나 기동정지를 할 수 있을까 이런 것들에 대한 기준입니다. Nó sẽ là cái số lượng, ví dụ như là trong mình vận hành nhà máy trong vòng 30 năm thì mình có thể dừng và hoạt động lại trong vòng bao nhiêu, dừng rồi hoạt động lại trong vòng bao nhiêu lần. 원래에서 원래 제작사에서
조건들이 있습니다. 콜드 스타트, 홈 스타트 이런 조건들을 가지고 있고요. những cái nhà máy những cái đơn vị sản xuất boiler thì họ sẽ có những cái điều kiện là ở trong trường hợp là ví dụ khởi động muộn thì bao nhiêu lần, khởi động nóng, khởi động ấm thì là bao nhiêu lần. 네, 그래서 여기에 지금 1년에 이용할 수 있는 횟수를 이야기하고 Thì là số lần khởi động trong vòng 1 năm thì có. 이게 이제 설계 수명 동안에 운전할 수 있는 횟수를 이야기합니다. Và trong vòng 30 năm thì mình sẽ được khởi động lại từng ví dụ khởi động muộn, khởi động ấm, khởi động nóng là bao nhiêu lần. 네, 보일러 수명이 아마 30년으로 되죠. Thường là tuổi thọ của boiler thì mình sẽ để là khoảng 30 năm. 자, 이거는 30년 동안 이걸 보증하는 건 아닙니다. Không phải trong 30 năm mà họ bảo đảm với cái con số như này. 네, 이 보일러를 설계할 때 30년 동안 180번 정도의 콜드 스타트를 할 수 있는 기능으로 제공된 설계다 이렇게 생각하시면 됩니다. Thường là nó sẽ là cái thiết kế là để một cái boiler này trong vòng 30 năm thì cùng lắm là mình sẽ khởi động và khởi động lại nó là được 180 lần trong vòng 30 năm. 네, 그리고 보일러 제작사에서 제시하는 조건들이 존재하죠. Và cái thời gian dừng á, thì sẽ có cái khoảng thời gian giới hạn mà của nhà sản xuất boiler họ sẽ đưa ra. 콜드 스타트는 설비를 정지한 후 48시간 이상이 경과되어서 개설되었고요. Ví dụ như là khởi động muộn thì sẽ phải là sau khi lớn hơn hoặc là 48 giờ. 네, 웜탑 각각 18시간, 48시간. Khởi động ấm ấy, thì là warm start khoảng 18 cho đến 48 giờ. 그리고 당연히 콜드 스타트가 가장 열악한 기준이었죠. Và cái cold start là cái khởi động nguội thì nó sẽ là cái điều kiện tốt nhất. 네, 보일러에 금속은 식어 있고 여기 점화했을 때 점화 온도는 높죠. Và lúc đấy là nó sẽ là trong được cái các vật liệu của boiler sẽ nguội hẳn thì khởi động lại nó sẽ không tốt. 차가운 금속을 갑자기 뜨거운 거죠. 네, 열로 가열을 하는 것입니다. Thì là bởi vì do các nguyên liệu của boiler bị năng lạnh xong rồi đột ngột nó sẽ bị nóng lên. 그래서 이러한 횟수 차이를 보이고 있죠. Thế nên là mình thấy cái độ và cái sự khác biệt lớn giữa từng ví dụ như là khởi động nguội, khởi động nóng với khởi động ấm với khởi động nóng ạ. 자, 그리고 기본되는 시간 또한 다릅니다. Và thời gian khởi động của thế giới của mình thấy ạ. 자, 콜드 상태에서 스타트를 하게 되면 점화에서부터 최대 부하까지 나오는데 630분이라는 시간이 있어요. Thì cái thời gian khởi động tức là từ lúc mà mình khởi động lại nếu mà trong trường hợp khởi động nguội thì sẽ mất khoảng 630 phút từ lúc mà đánh lửa cho đến lúc mà mình 네, phun 10시간, lại phun lót đấy. 네, 10시간 이상 소요가 되죠. Nó sẽ khoảng hơn 10 giờ về lại phun lót. 네, 그리고 원 파트로가 들어올 시간은 줄어들죠. Càng nhiệt độ nó càng lên, ví dụ từ warm start khởi động ấm hay khởi động nóng thì thời gian nó sẽ ngắn dần lại. 그럼 여러분들은 어느 방법의 운전이 가장 힘들까요? Thì đối với mọi người thấy cái mình vận hành trong tình trạng nào thì nó khó khăn nhất. Và giải độc dậy. 아마도 핫이 가장 힘들 거로 보입니다. Trong trường hợp hot start thì chắc là cái khởi động nóng sẽ khó hơn. 네, 비슷한 수량의 대기들을 운전을 해야 되는데 시간이 짧죠. Thì mình mua 비슷한 시간 동안 대기들의 숫자는 적합니다. thì tại vì là cùng trong một cái thời gian mình phải thực hiện các cái bước nhưng mà thời gian khởi động đúng không? Hot start tức là khởi động nóng thì thời gian nó ngắn hơn để mà mình có thời gian vận hành thì sẽ ngắn hơn. 그래서 좀 바쁜 편이죠. Thế thì chắc chắn là mình sẽ phải bận hơn trong lúc mình vận hành. 그 다음에 또 다른 조건들 볼게요. 지금까지 설명한 건 전부 다 디자인에 대한 이야기입니다. Cái phần thầy vừa giải thích là đều là cái phương phố thiết kế của nó. 이렇게 운전한다, 저렇게 운전한다가 아닙니다. 이렇게 설계되었다를 이야기합니다. Không phải vận hành theo cách này, vận hành theo cách kia mà là những cái thông số liên quan đến design của nhà máy của mình để mà giải thích. 이렇게 설계되었으니까 이 범위 내에서 운전해라 이렇게 생각하면 돼요. Thường là nó đã được thiết kế như này rồi thì mình sẽ vận hành theo cái phạm vi mà nó thiết kế. 그래서 가능하면 멈 스타트는 1년에 50번 이상 하지 않는 게 좋습니다.
thường là mình sẽ cố gắng là vận hành nó là mình khởi động ấm của nó một năm không quá 50 lần thì tốt. 자, 그 다음에 또 다른 이제 바이패스 시스템에 대한 디자인입니다. Tiếp tục là về cái thiết kế về hệ thống bypass ạ. 자, HP 바이패스랑 LP 바이패스가 Mình 있습니다. sẽ có SP bypass là bypass của cao áp và bypass của thấp áp ạ. 자, HP 바이패스는 EMCR 타입 개념이 나오죠, 그죠? Ví dụ như công suất của cái SP bypass nó sẽ có là cái DMCI thì sẽ được 60% DMCI 네, 60%의 DMCR만 바이패싱 할 수 있습니다. thì là sẽ có 60% DMCI, hơi DMCI sẽ bypass được qua. 그러면 이 말이 이해를 할 수 있겠습니까? 60%만 바이패스하면 나머지 40%는 뭔가 Mọi người khi mà 60% cái DMCI này đi qua được thôi, còn lại 40% thì không đi đâu không biết. Còn tôi bính bạn cho nó toàn Và tôi bính như nó to safety file bạn còn là sẽ đi đâu ạ? 세이프티요. đi vào anh chơi ra ngoài trời anh chơi khác là 왜 가수로 네, 세이프티 발을 통해서 배출될 수도 있습니다. 이거는 sẽ đi qua van đi ra ngoài. 네, 그리고 요거는 지금 스팀 생산량을 이야기하기 때문에 보일러에서의 연소량이 갑자기 줄어들어서 맞춰줍니다. 그렇죠. 이제 요거는 지금 실제로 100%인데 40%만큼은 이제 배출을 시킬 수 없잖아요. 그 부분은 연소량을 줄입니다. 이제 2분기 운전 배출을 줄입니다. 설명해 주세요. 펄브라이저 운전 배출을 원래 열을 줄인다. 이렇게 tức là để 40%가 뭐 그러니까 보일러의 열을 줄여서 네. 여기 지금 40%를 줄이게끔은 약간 보일러 열을 줄인다고 얘기하시면 안 돼요. thì mọi người sẽ giảm nhiệt ở boiler của nó được. 자, 일단 넘어가서 다음에 또 나오기 때문에 넘어가고요. 그 다음에 LP 바이패스는 Tiếp đến LP bypass ạ. Bypass của áp ạ. 들어오는 스팀의 100%를 바이패스 할 수가 있습니다. Ở đây LP bypass của nó thì 100% hơi của nó sẽ đi qua được LP bypass và đi qua được HP bypass ạ. 그 말은 당연히 HP의 60%를 LP의 100%로 보시면 되죠. Thế thì tức là LP LP bypass는 100%예요. 그러면 거의 60%. 여기서 60%밖에 안 들어오기 때문에 60%가 100%가 됩니다. Vì vừa nãy là cái 60% steam ở bên trên nó đi qua thì nó sẽ xuống dưới LP bypass của LP là thấp áp thì nó thành 100% thấp áp. 이 부분은 스팀 정보를 봐야 되기 때문에 나중에 그래픽을 보고 다시 Còn cái này thì tí nữa thì thầy sẽ cho mình xem qua cái graphic thì nó sẽ dễ hiểu hơn. 네, 그리고 여기에 있는 디슈 프리팅 이런 것들은 많은 것들을 온도를 조절하기 위한 급수로 사용할지 그런 부분들을 설계 사항에 반영돼서 Thì cái phần giảm nhiệt thì mọi người có thể xem là nó giảm nhiệt qua cái phần nào ạ. cho hỏi như thế này nếu mà vẫn hết 100% tải ấy, thì khi mà bị tiếp tua bính thì là hơi nó sẽ vừa thoát qua bãi bản vừa thoát ra ngoài và an toàn hơn nữa. Là nào? Tức là khi mà vẫn hết full tải 100% tải Khi nào ở 100% tải? khi mà tôi biết tiếp thì 60% là quá Không hiểu. tức là khi mà tôi biết tiếp đúng không? Bị chip à? Tôi biết tiếp ấy Bị là bị thì nó sẽ qua học với bãi bản này được 60% còn là 4% là quá an toàn. không hiểu. Dạ, anh ấy bảo là khi mà tua bin dừng khẩn cấp thì sẽ có 60% là hơi thoát qua van an toàn ra trong môi trường, còn 40% qua van bypass, đúng hay không ạ? Ngừng 60 qua bypass rồi. Tức là khi mà turbine dừng đúng không? Dạ. turbine 멈췄어요. 그러면은 60%가 40%를 밸브 통해서
dừng khẩn cấp ấy. 멈출 때 50% là ra khỏi van đúng không? 40% là 배를 통해서 배출되고 còn 40% ra khỏi van, 60% thì Bypass. là 그럼 바이패스 통해서 배출되는 거예요. 서빈이 트립되는 경우는 또 tức là 바이패스가 60%밖에 바이패스를 쓰지 못하기 때문에 나머지는 셀프를 하고 tức là nếu mà trong trường hợp mà tua bin nó dừng á, tại vì bypass của nó chỉ có thể thoát ra được 60% thôi, thế còn đâu 40% còn lại nó sẽ thoát qua van khác ra khỏi ra bên ngoài. 그리고 트립되면 보일러도 트립되기 때문에 열도 생기지 않습니다. Thường là nếu mà tua bin nó bị dừng thì boiler cũng sẽ dừng theo. Khi mà boiler thì bypass không mở. 그럼 보일러가 멈추면 바이패스도 오픈돼요. 아, 바이패스는 무조건 오픈됩니다. chắc chắn là bypass nó sẽ mở. Mở Nhưng mà khi nào nó động ra đó 자, 터빈이 cái nó vào về ập nó xong nó động ra đó nhưng mà mở mai đó 자, 바이패스 오픈하다가 다시 닫아요. 아니요. 터빈이 트립되면 nếu mà tua bin mà bị dừng á, 터빈으로 스팀이 가지 않죠. thì sẽ không có steam, không có hơi qua tua bin đúng không ạ? 그러면 스팀은 어디로 갈까요? Thế thì steam này, cái hơi này nó sẽ đi đâu ạ? rồi nó cắt cái nhiều hơn nó sửa áp nhiều hơn trong đó Nó có cái được trong lúc mà đó. mới rồi nó còn đó. cái lúc Với mới lượng thì 안에서 계속 là vẫn còn hơi bên trong. 압력을 지나야 되니까 계속 폭발한다고. nếu mà như thế thì nó sẽ nổ chứ. không đủ quá áp nó được 압력이 과하지 않으면 폭발하지 않고. 순간적으로는 보일러가 트립이 되기 전까지는 과압이 될 수가 있습니다. Nên là nếu mà trong một cái khoảng thời gian ngắn á, thì nếu mà boiler nó không dừng thì nó có thể dẫn đến hiện tượng là quá áp ở trong Trong boiler. đấy dừng, nếu mà dừng thì sao? Nó có mở không? boiler도 트립됐어요. 근데 그때 들어가면 스팀 터빈으로 들어가는 게 갑자기 들어가지 않기 때문에 Nhưng mà lúc đấy cái hơi á mà đáng lẽ nó phải đi qua tua bin thì nó không đi qua nữa, đúng không ạ? Này đó. 그걸 빼주지 않으면 무조건 압력은 올라가게 되어 있습니다. Thì chắc chắn là áp lực nó sẽ bởi vì hơi nó phải đi qua, nó không đi qua được thì chắc chắn là áp lực nó sẽ tăng cao. rồi nó chỉ mở từ khi nó động ra thôi Nghe bình thường á, khi mà tổ máy nó đang 100% ấy, thì nếu mà trịch tồn tại thì bypass nó sẽ mở lên, xong nó đổ lại liền, xong nó lượng tới còn lại nó sẽ thoát qua cái van an toàn, xả ra môi trường, chứ không phải bypass mà mình đi qua như vậy. 이렇게 알고 있는 거는 예전에 트립 됐어요. 플로트를 할 때 트립 됐어요. 바이패스를 잠깐 열었다가 그리고 닫고 다른 레벨로 배출한다고 그렇게 알고. 그건 압력이 떨어지기 때문에 그렇게 됩니다. Thì lúc đấy là bởi vì áp lực nó không bị quá áp thì nó mới sẽ trong cái trường hợp đấy là nó không bị quá áp thì mang bypass nó mở xong nó đóng lại nó sẽ thoát qua các van an toàn. 보일러가 트립되면서 Nó mở lên, xong nó đổ lại, chứ nó cũng dư Thì là tức là lúc mà phải dừng tua bin xong dừng của boiler, tức là boiler nó không hoạt động, nó cũng dừng hết cả hai, thì lúc đấy là bypass nó mở xong nó đóng lại và của boiler nó không hoạt động nữa, thế nên là nó thoát ra ngoài bị áp trong boiler nó sẽ đang lên nữa. Đúng là như vậy chứ nó không mở ra, nó trừ vị trí mở như thế nó không Nhưng mở. bypass도 열었다가 닫는 거죠. 자동으로 그렇게 컨트롤 됩니다. Thì nó sẽ tự động á, nó sẽ tự động đóng. 압력에 따라 Nó sẽ tùy theo áp lực, nên là nó sẽ tùy theo áp suất để cái van bypass thì nó sẽ tự động nó đóng. 그 다음에 하우스로도 오퍼레이션을 하고 쉬다가 시간 된다. 10 minutes break.